Chào các bạn, hôm nay chúng ta cùng học các phiên âm cơ bản trong tiếng Anh nhé. E. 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 He. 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 C. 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 Her. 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 Bird. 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 Ah. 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 Far. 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 Car. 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 All. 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 Short. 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 Torch. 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 Ooh. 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 School. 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 Balloon. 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 Eh. Eh. Eh.
His. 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 Chicken. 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 Brazil. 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 Doctor. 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 Cup. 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 Cut. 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 All. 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 Hot. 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 Bed. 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 Head. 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 Ah. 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 Bad. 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 Dad. Dad. Dad.